Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở những tập gần nhất, chúng ta đã thấy sự xuất hiện của một loại dị hỏa mới, đó chính là hư vô thôn viêm, dị hỏa bài danh top 2 trên dị hỏa bảng, chỉ đứng sau đà xá cổ đế. Ấy thế mà trong tập đầu xuất hiện, dị hỏa này lại bất ngờ bị tử y của Tiêu Viêm nuốt chửng. Điều này là do đó cũng không phải hư vô thôn viêm thật, mà đó chỉ là một ngọn tử hỏa mà thôi. Sức mạnh không tính là gì so với hư vô thôn viêm chân chính. Tuy nhiên, chỉ là một ngọn tử hỏa, sao người ta lại gọi nó là hư vô thôn viêm đại nhân nhỉ? Điều này cũng là do trong hồn tộc, địa vị của nó vô cùng lớn, nó cũng không hề thua kém gì hồn thiên đế. Thế nhưng, vốn là hai kẻ cộng tác với nhau, về sau, tại sao lại hư vô thôn viêm lại bị hồn thiên đế hãm hại thê thảm như vậy nhỉ? Vậy thì để biết nguyên do cùng toàn bộ những bí mật về hư vô thôn viêm, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé! Có thể nói, hư vô thôn viêm chính là một loại dị hỏa, nhờ linh trí cực cao tích lũy qua hàng vạn năm, hư vô thôn viêm đã sớm hóa thành hình người. Hắn thường xuất hiện với bộ dạng để tà mị, trông giống y hệt mấy lão quái của hồn điện. Đúng như tên gọi thôn viêm, khả năng cốt lõi và đáng sợ nhất của ngọn lửa này là thôn phệ, thực lực cũng cao tới tận cửu tinh đấu thánh sơ kỳ. Hơn nữa, hắn có thể nuốt chửng cả không gian, vạn vật và biến đấu khí của đối thủ thành năng lượng của chính mình. Đây là lý do cốt lõi khiến hồn tộc cung phụng hắn. Hư vô thôn viêm có khả năng dùng năng lượng thôn phệ được để duy trì và kích hoạt đầu đế huyết mạch cho hồn tộc, giúp thiên tài của tộc này không bị suy kiệt sức mạnh qua các thế hệ. Hắn có thể phân tách ra vô số ngọn tử hỏa. Những ngọn lửa này được phân phát cho các cường giả hồn tộc hoặc hồn điện để giúp họ tăng cường khả năng chiến đấu và đi thu thập linh hồn. Trong trận chiến mới nhất, địa chủ hồn điện đã dùng nó và suýt chút nữa đã lấy được mạng Tiêu Viêm. Một cái tử hỏa đã mạnh tới vậy, chẳng trách khi hồn ma lão nhân nhìn thấy hư vô tử hỏa lại khiếp sợ đến thế. Thực ra, lúc đầu hư vô thôn viêm chưa hề gia nhập hồn tộc và thực lực của hắn cũng chưa đạt tới cửu tinh đấu thánh. Ngàn năm trước, hư vô thôn viêm đã bị cổ nguyên đả thương, sau khi bị thương mới phải trốn vào hồn tộc để dưỡng thương. Nói đến đây phải khen ngợi cổ nguyên một chút, mặc dù ông thường bị đông đảo fan trêu chọc là cửu tinh đấu thánh đỉnh phong nhát gan nhất, nhưng đẳng cấp của ông luôn là sự thật. Ngàn năm trước đã có thể dễ dàng hành hạ hư vô thôn viêm, khiến dị hỏa này phải trốn trong hồn tộc dưỡng thương. Dưới sự giúp đỡ của gia tộc này, hư vô thôn viêm cuối cùng đã thăng cấp lên cửu tinh đấu thánh sơ kỳ. Đứng ở góc độ của hư vô mà nói, vì hồn thiên đế đã cưu mang mình nên hắn mới coi hồn thiên đế là ân nhân, thỉnh thoảng ra tay giúp đỡ hồn tộc cũng là điều đương nhiên. Thêm vào đó, hư vô sở hữu năng lượng cắn nuốt vạn vật, trong mắt nhiều nhân vật cấp cao của hồn tộc, địa vị của hư vô thôn viêm không hề kém cạnh hồn thiên đế. Đã có địa vị cao như vậy, tại sao lại nói hư vô thôn viêm bị hồn thiên đế lừa gạt thê thảm? Nguyên nhân là do hồn thiên đế đã yêu cầu hắn liên tục phân chia ra các tử hỏa để giúp đỡ các thành viên hồn tộc. Hồn Phong, thiên kiêu của hồn tộc mang trong mình thần phẩm huyết mạch, tên này khi gặp Tiêu Viêm vô cùng ngông cuồng, tuyên bố Tiêu Viêm không phải là đối thủ và có thể tự tay lấy mạng Tiêu Viêm. Thực chất, chỗ dựa lớn nhất của Hồn Phong chính là một đóa hư vô tử hỏa, khiến các đấu kỹ và dị hỏa thông thường không thể làm hắn tổn thương mảy may. Đây là đóa tử hỏa thứ nhất. Hồn Diệt Sinh, địa chủ hồn điện, trước khi giao chiến, Hồn Diệt Sinh nắm chắc 100% có thể lấy mạng Tiêu Viêm, cho dù Tiêu Viêm đã thu phục Tịnh Liên yêu hỏa. Hắn tự tin vì sức mạnh của hư vô thôn viêm vốn dĩ xếp trên Tịnh Liên yêu hỏa. Đây là đóa tử hỏa thứ hai. Hồn Thiên Mạch, lục tinh đấu thánh, dù nguyên tắc không nói rõ lão già này có sở hữu tử hỏa hay không, nhưng từ hiệu ứng kỹ xảo trong phim hoạt hình, chiêu thức cuối cùng của lão rất giống hư vô tử hỏa. Nếu đúng như vậy, đây là đóa tử hỏa thứ ba. Hồn Hư Tử, thất tinh đấu thánh, thủ tịch luyện dược sư của hồn tộc, trong tay hắn hiển nhiên cũng sở hữu một đóa hư vô tử hỏa. Đây là đóa tử hỏa thứ tư. Không còn nghi ngờ gì nữa, việc liên tục phân tách tử hỏa sẽ làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh gốc của hư vô. Ngoài những người kể trên, hồn tộc còn có rất nhiều trưởng lão đấu thánh và hồn tộc tứ ma thánh, không loại trừ khả năng trong số những cường giả này cũng có người sở hữu hư vô tử hỏa. Một hơi phải chia ra quá nhiều tử hỏa như vậy, cảm giác như toàn bộ cơ thể và sinh lực của hư vô thôn viêm đã bị vắt kiệt hoàn toàn. Đến đây sẽ rất dễ hiểu tại sao hồn ma lão nhân khi nhìn thấy hư vô tử hỏa lại gọi nó là bảo bối, bởi vì tử hỏa mang trong mình bản nguyên, một phần của hư vô thôn viêm. Mặc dù mưu mô và tàn nhẫn, hư vô thôn viêm rốt cuộc cũng chỉ là một quân bài trong tay hắc thủ đại boss hồn thiên đế. Và đến khi hồn thiên đế thăng cấp lên cảnh giới đấu đế, hư vô thôn viêm cho dù tu vi đã đạt tới cửu tinh đấu thánh sơ kỳ, cùng linh hồn đế cảnh vẫn không thoát khỏi kết cục bị chính ân nhân của mình cắn nuốt. Cho dù hồn thiên đế không hoàn toàn luyện hóa được mà chỉ là cưỡng ép thu phục đi chăng nữa, thì xét về kết quả cuối cùng, hư vô thôn viêm thực sự đã bị hồn thiên đế lợi dụng triệt để. Trong trận đại chiến song đế cuối cùng, Tiêu Viêm lúc này đã đột phá đấu đế và trở thành viêm đế. Hắn đã hiệu triệu của vạn hỏa, gọi tất cả các dị hỏa phản vệ lại hồn thiên đế. Bản thể của hư vô thôn viêm cũng bị Tiêu Viêm thu phục, xung hợp hoàn toàn để tạo nên ngọn lửa tối thượng, đó chính là đế viêm. Có thể nói, hư vô thôn viêm bản chất đã mang cái ác, vì thế kết cục của nó cũng không mấy tốt đẹp đúng không các bạn? Và liệu rằng các bạn còn tò mò gì về đấu phá thương khung nữa không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!